Chào mọi người, cảm ơn mọi người đã trở lại với kênh YouTube Dr. Mom, cuộc sống bác sĩ ở Mỹ. 6 tháng đã trôi qua kể từ khi vaccine của Pfizer được FDA phê duyệt sử dụng khẩn cấp. Sau đó thì đến Moderna và Johnson Johnson. Tính đến hôm nay thì có khoảng 142 triệu người Mỹ, tức là khoảng 43.3% tổng dân số đã được chích vaccine đầy đủ. Bây giờ ở Mỹ chúng ta có nhiều vaccine hơn nhu cầu, cho nên là người dân có thể chọn lựa vaccine mà mình muốn. 6 tháng thì chúng ta có rất là nhiều dữ liệu từ các nước khác nhau như là Do Thái, Qatar, Vương quốc Anh, cho nên là chúng ta biết cái vaccine nào nó hiệu quả hơn. Vì vậy mình muốn so sánh các vaccine đang được sử dụng ở Mỹ cũng như là ở thế giới. Thật sự thì nếu mà muốn so sánh các vaccine thì cần một thời gian rất là dài, nhưng mà hiện nay thì Quế Trang đang ngủ là mình không có thời gian dài, mình chỉ vắn tắt lại so sánh hiệu quả tổng thể cũng như là đối với các biến thể. Thì mình muốn so sánh hai cái vaccine của Pfizer và Moderna, thì cả hai đều là vaccine kiểu mRNA. Hiệu quả tổng thể của Pfizer trong cuộc thử nghiệm lâm sàng là 95%, nhưng thực tế thì thấp hơn khoảng 90-91%. Bây giờ đã có hệ thống đặt tên mới cho các biến chủng, nhưng trong video này mình sẽ dùng tên cũ để mọi người khỏi nhầm lẫn. Đối với biến chủng từ Vương quốc Anh thì đạt hiệu quả 87-95%, biến chủng Ấn Độ thì 88%, biến chủng Nam Phi thì 72-75%. Brazil thì không có nhiều dữ liệu, nhưng trong phòng thí nghiệm thì vaccine vẫn đạt hiệu quả khoảng 95%. Những người trẻ tuổi mà chích Pfizer hoặc Moderna có nguy cơ bị viêm tim nhiều hơn. CDC đang điều tra vấn đề này và tuần tới sẽ họp mặt để thảo luận thêm. Còn Moderna thì đạt hiệu quả 94.1% trong cuộc thử nghiệm lâm sàng và thực tế thì khoảng 90%. Moderna không có nhiều dữ liệu, nhưng vì nó giống Pfizer nên số hiệu quả cũng sẽ tương tự. Và sau đây mình xin so sánh vaccine Johnson Johnson của Mỹ và AstraZeneca của Vương quốc Anh. Hai vaccine này đều dùng vector virus. Hiệu quả tổng thể của AstraZeneca là 62% trong các cuộc thử nghiệm lâm sàng, còn thực tế thì khoảng 67%. Đối với biến chủng từ Vương quốc Anh thì đạt được 66% hiệu quả, đối với biến chủng Ấn Độ thì 60%, còn biến chủng Nam Phi thì chỉ có 10-22% mà thôi. Còn J&J thì đạt được 72% trong các cuộc thử nghiệm lâm sàng, nhưng thực tế thì cao hơn khoảng 76.7%. Đối với biến chủng Nam Phi thì đạt được 52-57% hiệu quả, còn biến chủng Brazil thì khoảng 51%. Cả hai vaccine có nhiều trường hợp máu đông thường xảy ra trong bệnh nhân, nhất là phụ nữ dưới 50 tuổi. Cũng có người bị tử vong vì nó. Vì vậy, có mấy nước không dùng đến hoặc khuyên chỉ cho những người lớn tuổi dùng mà thôi. Cả hai vaccine này cũng ít hiệu quả hơn Pfizer và Moderna. Đối với chúng ta ở Mỹ có nhiều vaccine, nên mình không giới thiệu Johnson Johnson cho bệnh nhân. Còn AstraZeneca hiện nay chưa được sử dụng ở Mỹ. Còn vaccine Sputnik V của Nga thì sao? Vaccine này cũng là làm từ vector virus như là của Johnson Johnson và AstraZeneca. Nhưng mà chúng ta không có nhiều dữ liệu cho vaccine này. Nga đã phê duyệt sử dụng cái vaccine này hồi tháng 8, trước khi các giai đoạn thử nghiệm lâm sàng được kết thúc. Cho nên là khi mà được phê duyệt thì không có nhiều người tin tưởng. Thứ nhất là thử nghiệm lâm sàng của họ chỉ có 38 người mà thôi. Trong khi đó thì các vaccine của Mỹ thì các cuộc thử nghiệm lâm sàng của họ toàn là mấy chục ngàn người trở lên. Thứ hai là nước Nga phê duyệt như mình đã nói trước khi các giai đoạn được kết thúc, có nghĩa là họ quá hấp tấp trong cái quá trình để mà ra cái vaccine này. Mình nghĩ tại vì họ muốn được danh tiếng là Nga đã tìm ra vaccine trước, nhưng mà làm như vậy thì không có an toàn cho người dân. Thứ ba, tính đến nay thì họ vẫn chưa có công bố các dữ liệu là cái vaccine của họ hiệu quả như thế nào. Vaccine này như mình đã nói là được phê duyệt vào tháng 8 2020, nhưng mà bây giờ chúng ta đã gần giữa
tháng 6 2021, nhưng mà chỉ có khoảng dưới 10% dân số Nga được trích đầy đủ. Nếu mà dân của họ không có tin tưởng vaccine họ thì tại sao mình lại trích vaccine của họ? Cho nên là bây giờ cái vaccine này ở Mỹ không được chấp thuận, cũng như là ở EU. Cho dù Nga là nước đầu tiên có được vaccine, nhưng vì không có nhiều dân số chích nên bây giờ dịch bắt đầu bùng phát trở lại. Còn vaccine của Trung Quốc thì sao? Vaccine của Trung Quốc thì cũng giống như Nga, mình không có tin tưởng tí nào. Tổ chức Y tế Thế giới có ra công bố là vaccine của Trung Quốc đạt hiệu quả khoảng 78-79% gì đó, nhưng mà chỉ cho người dân từ 18 tuổi đến 59 tuổi mà thôi, chứ họ cũng không có nhiều tự tin về hiệu quả cho người dân 60 tuổi trở lên vì không có nhiều dữ liệu. Bây giờ có nhiều lo ngại đối với vaccine của Trung Quốc, tại vì những nước mà đã từng trích vaccine của Trung Quốc như là Bahrain, Emirates, Chile, Seychelles là đảo quốc ở châu Phi, những nước này có nhiều người dân được trích, nhưng mà hiện nay thì dịch lại bùng phát trở lại, cho nên là đa số các nước này khuyên người dân của họ trích vaccine Pfizer của Mỹ. Còn đối với người quen chúng ta ở Việt Nam thì sao? Có nên trích vaccine hay không? Và nên trích vaccine nào? Thì 2 lần bùng phát của Việt Nam lần trước thì không có nghiêm trọng lắm, có thể giãn cách xã hội rồi đóng cửa một vài tuần là sẽ hết. Nhưng mà lần này xu hướng đi lên của Việt Nam rất là đáng lo ngại. Bây giờ bùng phát mạnh cũng như là có biến thể mới, cho nên mình nghĩ chỉ có trích vaccine mới có hiệu quả. Hồi nãy giờ mình nói về các vaccine của Mỹ, Vương quốc Anh, Nga và Trung Quốc, thì mình thấy vaccine Pfizer và Moderna là tốt nhất. Vì vậy nếu mà bà con ở Việt Nam có được vaccine của Pfizer hoặc Moderna thì mình rất là yên tâm. Và hy vọng cái video này làm cho quý vị hiểu về sự an toàn cũng như là hiệu quả của vaccine của Mỹ. Nếu mà ai chưa có chích vaccine thì hy vọng sẽ đặt hẹn để mà đi chích liền. Nếu quý vị có câu hỏi gì thì có thể liên lạc với bác sĩ riêng của mình hoặc là comment trong cái video này thì mình sẽ cố gắng trả lời cho quý vị. Xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại trong video kế tiếp. Xin quý vị hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh Dr. Mom Cuộc sống bác sĩ ở Mỹ. Bye bye!